Đời này không ai cho ai không có gì đâu. Thứ mà họ cho mình là tiền lương, thứ mà mình bỏ ra là công sức. Mình phải đổ mồ hôi sôi nước mắt thì mới lấy được đồng tiền. Đồng tiền của người muốn lấy đâu phải là chuyện dễ, nhưng miễn sao đó là đồng tiền sạch thì có cực lực đến mấy tôi cũng không dừng bước. Ở đời không ai cho, không biếu, không giúp, không thứ gì. Ta sống cơ hà, cũng tự mình bước